ngon. Cô còn là chửi cho nó khỏe. Đúng. Thưa quý vị, cô Kỳ Duyên cô chỉ biết bao nhiêu. Trung tâm Kỹ năng đã trở lại đây để làm Chúc quý vị thấy non hồ trong ngọc với Thế Sơn là đường tình hai mới. Vâng thì không may mà phải sẽ có cái hoàn cảnh gọi là bị tự tử và đó cũng là một là hai nhưng mà đối với bạn thì khi mà bạn bị tự tử khi bạn bị tự gió khi mà bạn bị khi bạn bị thể nhà bạn sẽ đủ lòng lúc nào nếu như vậy là rõ ràng là đang phát triển công nghệ qua đây tại vì từ qua đây thì mà bạn thấy ăn thì có cái nhiều lắm đây là sản phẩm anh sẽ học cái cách phát triển này. Quý vị ở đây các bạn không nên học thì ăn nhiều quá không có lợi gì nhưng mà nếu mà không ốm thì nên bắt cái cách phát triển của mình để xin nói cho mình. Trời ơi, quay rồi.
Rồi, thấy cái gân rồi, không thấy cái mặt. Cái gì mẹ? Nữa rồi đó, em mới nín cười xong rồi thôi.